Anh không? Có ạ, em Ok. thấy ạ. Đây là chỉ có 9 cái slide thôi, nhưng mà anh sẽ không có follow nó. Ờ, anh chỉ Dạ, nói nhanh thôi, vâng, nên em hiểu được cái gì thì sau anh present thì em có thể hỏi hỏi. question và mình có thể trở lại. Dạ, Ok. yes. Đây là cái Em hiểu. foundation của regenerative learning và education. Anh cũng không có nói về cell nhiều lắm, tại vì cell nếu mà họ hiểu về một cái foundation của regenerative learning và education á, thì họ mới hiểu là mình cần cell, chứ là không phải là mình we're not here to uh, present cell like what you're talking about. Once you start presenting cell, then you get categorized into groups. That is extra curriculum. Oh yeah, that's great extra curriculum. Or how do we do student evaluation? Or how do we create a framework so the teachers can understand? Um, and then of course the big one that you're dealing with, which is do we have the right environmental or spatial dynamics to teach such social emotional learning? And so we don't talk about social and emotional learning. We talk about the foundation of regenerative learning and education. Then I go into what is sustainable and dynamics, and this is a framework that we share all the time because I can go into all the detail of this whole slide, but for us, it's like I said, you must connect at some form of creative learning potential, okay, and for a sustainable dynamic to happen, which is in building schools and building corporation, the building governmental, you must have this understanding of the sustainable dynamic ecosystem. And the three pillars in here is one is 21st century learning exchange based on creative human potential. Okay. Two is that we connect at the human-centered design. Okay, which is you go back to the human value, you go back to the traditional equity that is enabled by the modern technology. Okay, because otherwise, if you follow modern technology, then we don't need cell, nor do we need culture, nor do we need any kind of ethics. So cell don't exist unless we focus back on human-centered design. So then these are pillar from creative autonomy and creative potential and human-centered design. These are pillars that we can lean on to try to promote cell. Okay. Otherwise, like I said, if you talk about cell and soft skills and all this other dynamic, it's extracurricular stuff. And then of course the third thing is, like I said, we call it the WOW methodology. And I don't mean wow like our Yaya-san. I mean wow like amazing. Is our traditional wisdom, our local wisdom, that's been around for tens of thousands of years, and it needs to be integrated for a more lean culture. So with these three pillars, whether like I said, I didn't have enough time to explain the eco-effectiveness and effectiveness, social responsibility, human rights, environmental ethics. I'm not going to talk about that. I'm just, like I said, these are the point, the bullet of this. Then, if the first slide is important, what kind of dynamic person does it need for that to happen? What kind of person can focus on creative potential, human-centered design, and cultural dynamism? Well, we talk about this WOW Dynamic Framework, and this WOW Dynamic Framework has been signed by 35 youth ambassadors from 35 countries. They signed a declaration to support this. So for us, it's like it's been tested with the youth on, first, with any kind of education or with any kind of learning, if you don't have wellness, you're not learning anything. So the dynamic wellness of the learner, the dynamic wellness of the teacher is important. Their creative autonomy, their ability to say, hey, I want to be able to be creative on my own, to connect. And it's not so much the point that you talked about earlier, where Vietnam is not ready for that type of freedom in education, but because the teachers
are used to logical and literal cut and paste. I always say, the teachers are nothing more than cut and paste of framework, and they're just, following these procedures to be able to meet these evaluation or these educational standards. They have very little freedom in moving forward. So the ability to have creative autonomy, the ability to have transformative leadership. This is one of the points that you talk about in your hope for the future is, well, yes, we want to be innovative, right? Phát triển, we want to be interdisciplinary. We want to have transformation. That's important. At the end of the day, if you're not transformed, I tell my teacher, come to our program. And if you're not transformed by the end of our program, then you will not be able to understand cell. Cell is a whole new transformation. Okay, our social emotional connection, by what we are taught today in media, by what we're taught today in logical and literal understanding, is very limited to our transformation. And then, of course, the next step is sustainable dynamic, which is what I'm talking about. And when I use this word sustainable and regenerative, I don't want it to be this, word that's out there somewhere, Sustainability can be explained as easy to do. If you can easily do it, you can sustain it. If it's not easy to do, you cannot sustain it. And regenerative means simple to share. It will not regenerate unless it's simple to share. So you don't have to make it more complicated than easy to do and simple to share. And this thing, like I said, is universality. That means you can use it for anything. Okay? A good framework, you can use it for anything. It's integrative. That means you can integrate it into everything. Not just this extra cell thing that's happening over here that everybody's trying to jump on the bandwagon because it's the new hot buzzword or the new top research in future and skill development. No, cell is integrative. And of course, like I told you before, it's transformative. And it's not transformative of just your creativity with cell, but it's transformative towards your talent, what you're good at, whatever that at. And, I can even explain it like at accounting or law, okay? Engineering, It's that kind of integrative, not like, this soft feeling, yummy, gooey, spiritual thing. It's not that. It's, like I said, it should be able to promote your financial well-being, your financial mobility with this skill. So from here, then we go into a more of a curriculum that we call celebration program. Okay, and the celebration program, like here, this is the basic of the learning model. Okay, so the basic of the learning model is, like I said, we're not just teaching skills. We're using creativity to teach imagination, which connects you to intuition. We're not just using logical and literal. We're connecting to your multiple intelligence, which allow you to have this diversity in connection. Okay? And with this intuition from imagination and this and this multiple intelligence through the beyond the logical and literal and into soft skills, or it's not just soft skill as the soft skills that you guys are thinking right now with just the art, but even the soft skills of new media. Then what you get is you get this natural wisdom from the child. We don't have to teach wisdom from the child. The child now is intuitive and connected to all of his or her intelligence, and wisdom naturally happens. Okay, we don't need to teach wisdom, which is self-awareness. We don't just direct them, and I'm not talking from a polarized point of view here, where you either direct them or you don't, or you let them self-direct. No, I'm talking about at the beginning we direct them,
But the goal is to be self-directed, right? So that way they have ownership of the experience. And then through active learning, which learning from themselves, they connect to the style, the youth center, what he or her wants to learn. And what or her wants to learn is their connection with the experience, so it naturally creates positive action. We know based on the outcome, not on the output. Now, when you're talking about worrying about evaluation, right? You know, most education is based on evaluation and standard. Well, yes, on evaluation, which is output, you know, a bunch of, are you answering the right question or not, does not equate in real life success. In real life success is, are you, are you making money? Are you living a good life? Are you connecting with all your relationships? Not selling college program. Most of our education standard is so we can qualify you the outcome is so I can sell you more, another 4, 6, or 8 years of education on top of your 12 years. That's where the big business begins. That's where we beginning to own the human dynamics. Is at that level, okay? So we're not looking at that, especially what's going on in Asia right now. You know, in the next 10 years, if we don't teach them to have real outcome, to teach a child to have really outcome, and if they have to invest in education, that's why, lifelong learning is a big topic right now. Life skills and soft skills. It's not just for emotion, it's so that way you can be creative, you can start your own business. That's why entrepreneur is very big now in all the education push. Okay, because you better figure out how to make money for yourself, because robotic, AI, and all these things that are coming in, we don't know what the job of the future is for our children. And that's why right now we're pushing, transferable skills. That's now right now we're pushing, technology, because we know that's here to stay, and that's where it's going to be reinvented or need to be innovative. So, we're looking at these future that you need to regenerate yourself. Okay, so that's why these type of models are dynamic. And then don't just make them learners, turn them into mentors. So we can reintegrate our student, reintegrate our teachers into programs that can be simple to share, duplicated. So it's not run by only our organization, but we build mentors and we build regeneration at each step of the way. Every training, we build regeneration. So then that way, we leave a bunch of digital output. Everything is deliverable. That's why I love talking on Zoom. This Zoom is recorded. You can share it to all your teachers. You can share it to all your supporting parents and teachers so they can know what we're talking about. Okay? It's regenerative. The technology to help us regenerate. So the more multiple deliverable, the more integration of not just students, but mentors. We're not asking them to become teachers, just mentors. Okay? Then you got a regenerative model. Okay, then for us, this is something we go into the sustainable dynamic and the connection at the corporate level, because that's who is pushing it. The corporation has the most power right now. They have the most resource, and they also have our parents. Okay, so our kids are left behind, and our teachers don't have enough money. So what if we develop an ecosystem where helping the corporation also help academia, helping developing interdisciplinary for collaboration to support government? Would the government support us? And like I said, a lot of this research that we've done here with the student, art and designs, performance art and technology, computer science and engineering are the top 3 of what student wants to learn. So it's right in our alley. These are things that we can teach that are most dynamic and most optimal for teaching cell. So if I was a school,
And I said, look, if this is what they want to learn, and if these 3 skills can help them be a part of an ecosystem where they can sustain themselves, have transferable skill that they can sustain themselves, build innovation through entrepreneurship for our nation, why is education important? And if I was a guy outside of CMEO, if I wasn't doing research for CMEO, you could say, oh yeah, he doesn't support the education system. But I support the education system. I want the education system, and we have solutions so the government can still control the educational system and be responsible for the ecosystem that we need to develop. And then from there, we go into that and we go into deeper, then we realize that the parenting ecosystem is where it's at. That's the real problem. The real problem is the parenting ecosystem. The corporation is taking both parents into work. The child's been left alone. And now they're coming to realize that if the child's not well taken care of, then our parents are not good workers. So how do we do it so that way we develop an ecosystem where the skills we teach the parents can not only make them become good leader and manager and inside the corporation and make them money, as well as help them be good parents. Okay? Nurture their employee, support, and then with that, the benefit, like I said, this is a multi-pronged benefit to help inclusive education, to develop, character-enhanced program for transferable skill. And with that same curriculum, right now we're working at a learning management system model that can be integrated into all the different into the different sector of this ecosystem. So once it moves into a learning management system for the parent ecosystem that are paid by the corporation to support their employee as well as the parents and our children, then that same curriculum can be used to promote teacher readiness. And where is the teacher readiness? Before, we didn't see it very clear, but with COVID, we see it very clear. It's technology adaptation. And this framework was presented by CSIP, a director of CSIP, Dr. Vuti, for preparing children with character from the early childhood in the 21st century. You see, don't even talk about SEL. SEL is integrated. Now we're moving SEL towards an integration rather than a product. SEL is a solution to a bigger problem. It's a solution for a dynamic that generate culture, that generate inclusive education, that generate, like I said, an ecosystem in design. Because if you talk about, you brought up the thing, it has to be integrative, well, or interdisciplinary. Well, you have to show it. How does it SEL becomes interdisciplinary? And then this is regenerative learning. This is a very important slide for you guys to understand. Let's go here first. Let's go here first. This is our JEDI program. This is our SEL training program. Like very little do we talk about SEL in here. We have this, emotional quotient framework that shows here. But if you look at our emotional quotient framework, we're teaching new media. We're teaching research. We're teaching creative arts for social skills. We're teaching martial art intelligence or a strategy for motivation. And then for empathy, we're teaching you how to grow food and how to connect to your culture through a sacred dynamic. But what are we really pitching? We're promoting entrepreneurship program. Your kid want to learn transferable skills that can be readapted for entrepreneurship. So they learn how to be entrepreneur, and if they don't become entrepreneur, they can be, they can have the transferable skill to be able to apply it
in any aspect of their life. And so what are those skills? Well, the top skill is self-awareness through new media. I'm teaching new media. I'm not teaching social emotional learning. But if I teach the best new media program that can be evaluated, that can meet standards, okay, that we can evaluate the student, okay, which are your concern, that has nothing to do with my environment. If a child has a $200 or $300 phone, the child can be dynamic in learning SEL. And these are the skills that's important in today's time. And this is not just for the student, this is for the teachers. The adaptation of technology right now is killing teachers. And they're learning, you know, when I used to travel around in 2017, 18, and 19, keynote, you know, I presented at CMEO Innotech, CMEO EduTech, you know, some of the largest technology and research and consortium. I was talking about Industry 4.0, not SEL. But my Industry 4.0 is about SEL. It's not a program that I sell. SEL is not a program that I sell, that I promote. Because like I said, at the end of the day, I don't want to be another educational program that just teach them skills for whatever. I want to give them skill that is transferable, which Dr. Fung and I presented for UNICEF in 2020 on transferable skills. It's all SEL integrated, okay? To me, transferable skill is more dynamic. Because if a transferable skill can help you with your education, transferable skill that can help you with, you know, how to teach the children better, how to be able to transform yourself, and how to be able to meet curriculum standard and evaluation, then that SEL, they're going to want that SEL. And it's going to be very easy for you to attract people to that SEL. So now, if this is all agreed, then I could explain to you the core framework. But I want to ask, does anybody have any feedback or question right now? Or you following me, or you agree with me, or do we need to explain something? Anyone? I'm sorry, Anh Hải. I don't know why I cannot turn on my microphone. Okay, thank you for your very fascinating presentation, I think. And maybe for Phương, it's not really new because she also listened or talked in the conference before. Yeah. But for us, I think it's very, very new and updated. And also, how to say it, I think your morals and your framework that you develop is also very suitable for our programs. Of course, at the beginning, we think we focus on self, but in fact, we do self also through different activity. It's not only explain self directly, but the kids are learning in our program. The kids do different activities like also with the filmmaking, or also with mobiles, and also with horse riding. And through these activities, the kids learn with social emotional learning. And when I see this framework, and I think it's suitable, very, very, very suitable for our programs. Yeah. Now, if you think you can, yeah, I don't have any question because even though it's so complicated, but I think I can understand your presentation. Mm-hmm. Of course, about the philosophy and many things inside with deeply, we need time to learn it. We need time to read
if you give us documents. But in fact, for the ideologies and also for the practical, and I see here is also your program in Bali, right? Yeah. That you provide for the kids and the school in the Bali, and I think it's very fit to our program. We have also outdoor program, and normally we bring the kids to some mountainous place to change about the emotional learning, about the design thinkings, and also intercultural, the empathy. But of course now we want to transfer it into school in Hanoi. With the environment in the school, we will see how we can adapt the program to the different environments. Because we cannot bring all our kids to some place with the nature that we want, and teach the emotional learning. And like you said, it's not only emotional learning, but that's more than that. That transform to many different things, and then that can effect on the teaching ways of the teacher. And it's more than social emotional learning that we want to focus. And I think it's very, very fascinating idea that we learned from you today. And only the question is how we can adapt this very beautiful program into different schools in Hanoi, where, of course, like ERA school, we said before, in ERA school, maybe the ecology system, they are suitable for some program with emotional, that the kids can experience many different activities there. But in the other school, where they have a very limited space, it's so small. But I think in this way, kids need the help more than the other space, because they also like human ones. When I was in school with very rich nature in ERA school, I feel very free and I feel more comfortable. But not all not all children have this environment. And how we do with the different school when we not enough conditions for doing some program like your program in Bali. Like and you said, the teacher for that. I hear you that you are also using using different type of modality, wellness modality, soft skill modality to teach SEL. I understand that. Exactly. For us, mainly, we focus the majority of our SEL training in regenerative technology, media, and regenerative media. Because right now, that is what is needed in the school. This is what is needed to help the child use his phone beyond just playing games. This is also prepare the child to be able to have learning at his fingertip. This is also important for the child to understand the mainstream media and how it's manipulating their social emotional learning. The child is learning social emotional learning. He's learning it through, mainstream media, and the majority of those mainstream media are sensationalized, dramatic, and actually detrimental, create problem for the social emotional connection of the child. So using media right now is the most dynamic for us to be able to connect. Why? Because it's dynamic and sustainable. They can learn from their phone. It's ubiquitous, accessible, and scalable. With a $200 or even a $100 smartphone, we can teach them how to use, media strategy, how to do digital marketing, how to develop research, how to be creative with the phone, how to produce content. I mean, look at the phenomenon of TikTok. Look at how TikTok is changing, entertainment.
We should be using that because why? It's ubiquitous, accessible, and scalable. Then we use that for social emotional learning. It's functional, it's programmable, it's structured, and it's meta design system. We need to teach them to be, so that way, that skill can go anywhere from their little device. Yes. Okay? Right. And then use that media strategy to develop an information revolution with content and news. Okay? Which is a lot of noise. Now that we don't know who to trust. Yeah. So let's use it for real regeneration of content from our children, from our teacher. So they reinforce what is important in their community, in their network. That is dynamic to social emotional learning. That is dynamic to their community, to their culture. Okay? And then learn how the same to social emotional learning for digital marketing. So they know how to use it for lifelong skills. They use it for skills that can promote their entrepreneurship, their business for their parents, which is very necessary. And then like you said, yeah. Em nghĩ là cái mô hình này của anh rất là hay đấy. Em chỉ đang tư duy ở cái góc độ là giáo viên làm thế nào để người ta làm được ấy. Thế thì em muốn quay lại cái framework của anh ở cái lúc trước, cái learning models ấy, mấy cái learning models ấy. Anh quay lại cái slide đấy của em với. Đấy. Đây này, cái này là cái rất hay. Em đang nghĩ nhá. Em đang nghĩ là bởi vì là cái mô hình này vừa dạy là vừa học. Thực ra là dạy SEO và học SEO như thế nào thông qua cái mô hình này. Và cái mình keep in mind nhá. Mình keep in mind là một cách rất là về mặt lý thuyết nhá. Về mặt lý thuyết là em rất thích cái mô hình này của anh. Bởi vì là dưới góc độ hàn lâm ấy thì cái điều này là rất chuẩn. Bởi vì là đầu tiên là phải cho bà trẻ con nó nhận thức được bản thân, rồi nó sẽ phải làm thế nào để nó self study, nó tự motivate được nó. Cái motivation cực kỳ quan trọng. Đấy, tự nó motivate được nó để connect với người khác, tự nó motivate được nó để nó nhận thức được bản thân nó. Rồi tự nó phải có được cái trách nhiệm giải trình, tức là accountability với những cái việc mà nó đang làm. Thực ra là đâu đó cái learning models này nó integrate, đâu đó là nó đã phản ánh, tức là nó cover được cả cái 5 cái domains của bên model của Cassell hay là của Ruler hay là của gọi là empathy, critical hay là cái gì đấy nhờ, empathy, đấy, đại khái thế, tức là cái mô hình của bên UNESCO, tức là nó cover với hết tất cả các cái elements hay là cái domains của các cái cell models của các cái khác nhau. Tuy nhiên cái điểm mà chúng ta cần bàn ở đây nhá, ở đây không em hoàn toàn đồng ý là mình có thể adopt cái mô hình này, phải có một cái framework mà nhá. Nhưng mà mình sẽ phải rất specific, cụ thể hóa nó, xem là các bước để giáo viên làm được cái việc được giúp cho trẻ self interest hay self awareness làm thế nào. Đấy, hoặc là để cho trẻ self study để nó có thể connect với bản thân nó, rồi nữa là nó connect được với cả người khác, hiểu người khác, nó làm như thế nào. Đấy, cái phần process thứ hai. Rồi nữa là để làm sao promote được cái accountability của nó trong cái việc là nó ra các cái quyết định, nó engage vào trong cái xã hội và nó trở thành cái người regenerate cái kiến thức của nó với người khác. Thực ra cái learning and sharing em đồng ý với anh là cái đấy cực kỳ quan trọng, tức là trẻ nó khi mà nó học nó phải biết được cách nó thể hiện cái kiến thức của nó ra bên ngoài, và trong cái quá trình mà nó thể hiện và sharing cái kiến thức của nó với người khác cũng là cái quá trình nó học thêm một cái mức ở một cái level nó cao hơn. Đấy, thì nó hoàn thiện bản thân nhưng đồng thời nó cũng chia sẻ kiến thức với người khác, mà nó đúng theo cái kiểu constructivist đấy, approach đấy, đây là cùng kiến tạo, cùng xây dựng kiến thức đấy. Đấy, thì em hoàn toàn đồng ý là cái mô hình này em thấy rất là hay, rất là tuyệt vời. Nhưng back lại một chút là chúng ta sẽ phải nghĩ xem là chúng ta sẽ cụ thể dựa trên cái framework này chúng ta design cái thinking, các cái hoạt động cụ thể trong cái chương trình mà chúng ta tập huấn cho giáo viên như thế nào. Bởi vì là nếu như anh dạy cho em thì được,
anh dạy cho bạn Minh hoặc là, nhưng mà em nghĩ là dạy đến cho bạn Oanh là bắt đầu khó rồi. Oanh là một giáo viên ấy, cứ cho là giáo viên đi nữa là em nghĩ là chắc hôm nay bạn ấy tiếp thu chắc là được khoảng bao nhiêu % mà Oanh. Đấy thì em nghĩ là giáo viên của em cũng thế anh ạ. Em dạy là gần như là cầm tay chỉ việc đấy anh ạ. Đấy, tất nhiên là giáo viên ở các trường học ở tại Hà Nội thì còn đỡ hơn, ít tới là mình dạy cả giáo viên ở Điện Biên cơ. Ở các cái vùng em không muốn là chỉ có Hà Nội mới được gọi là mình cover ở mỗi giáo viên ở Hà Nội, mà em muốn là cái điều này nó còn cover cả các giáo viên dân tộc thiểu số, bởi vì hơn ai hết ở các cái vùng mà em làm thì em thấy là giáo viên dân tộc thiểu số là cái người chịu áp lực cực kỳ lớn về cái việc là dạy để đạt được các cái chuẩn đầu ra của cái quy định ấy. Trong khi mà người ta phải dạy với cả trẻ dân tộc thiểu số là phải học bằng cái ngôn ngữ thứ hai ấy. Đấy, tiếng Việt là ngôn ngữ thứ hai của trẻ dân tộc thiểu số mà. Thế thì em cũng muốn promote cái việc này, cái khung này vào trong các cái chương trình giáo dục dành cho các cái giáo viên ở các cái vùng khác, chứ không phải là target cho những cái vùng thuận lợi. Thế thì quay lại cái câu chuyện là chúng ta sẽ phải thiết kế rất cụ thể anh ạ, tức là rất specific, giáo viên người ta biết được là người ta làm gì dựa trên cái khung lý thuyết của chúng ta ở đây. Đấy nhá, thì cái đấy là cái điểm mà em nghĩ là chúng ta cần phải work out, chúng ta cần phải work out ra, chúng ta cần phải cụ thể hóa nó ra. Cái program này ấy, anh làm cái program này á là hồi mà for the UNESCO program, UNESCO Global Ambassador Program in 2006. Okay. So cái interdisciplinary này nó rất là important cho tụi em hiểu. Tại vì cái interdisciplinary, anh lựa cái năm interdisciplinary này là after, đây là anh nói là 15 năm của research and development lận. Anh làm cho Sun Microsystem, okay, để cho dùng cái new pedagogic framework để cho dạy trẻ con in the future. You know, new way of teaching using technology as the backbone. Okay, so this is 15 years of research in that, and this interdisciplinary new media it's easy to understand. You know, teaching parenting. Anh Hải ơi, cái này em không phủ nhận. Em bảo là cái khung này rất tuyệt vời, em hiểu. Nhưng mà anh muốn nói thêm một chút á, tại em bây giờ em đang hỏi anh á, what are the specific in teaching this? How do we teach this? And if we teach you and Min is different than we teach Kim. If she's younger than you guys, I doubt it, because like I said, this program has nothing to do with knowledge skill. This program is dealing with a more fluid skill, because new media is not taught from technical. New media is taught from inspiration. Okay? So, dạy new media không phải là I sit you down, I teach you the app. I sit you down and teach you how to have creative potential so you can learn any app by yourself. Because it's based on... Em quay lại nhá, anh đang bảo là anh dạy dùng new media nhá. Em lấy luôn cái ví dụ này để làm thế nào để dạy cho giáo viên. Anh dùng new media, anh dạy cho trẻ con đúng không? Không, cho giáo viên luôn, giáo viên the same. Dạ vâng, giáo viên. Em nghĩ là hoàn toàn là rất là hay, bởi vì đây là cái vấn đề cũng đang hot, là ở tại Việt Nam tất cả các giáo viên, tất cả các trẻ đều phải biết dùng media, new media, đúng không nhỉ? Và người ta dùng hàng ngày. Thế thì cái vấn đề mình đặt ra ấy, cái câu chuyện mình đặt ra ấy là chúng ta sẽ hướng dẫn dạy SEO với cả cái hoạt động mà hàng ngày giáo viên với cả trẻ con dùng các cái thiết bị điện tử như thế nào. Cụ thể. Cụ thể nhá, em nói ví dụ. Khi mà tiếp cận với smartphone, một ngày con nhà em chẳng hạn như bản thân em cũng thế, dùng smartphone rất nhiều. Thế thì bây giờ vậy thì cái hoạt động này làm thế nào để người ta ý thức được rằng là người ta đang sử dụng cái spend quá nhiều thời gian vào cái social media, và nó có cái tác dụng tốt gì và cái tác dụng không tốt gì, tức là người ta phải self awareness được cái điều đấy. Đúng rồi. Thế thì mình dùng cái hoạt động nào để có thể hướng dẫn cho giáo viên dạy về self awareness thông qua cái hoạt động hàng ngày ở đây. Trên thực tế là giáo viên và trẻ con đang tiếp cận với cả social media quá nhiều. Ok, media, anh hỏi em một câu nè.
Dạ. Em biết tại sao họ ghiền như vậy không? Không, em thì Không thì em mình biết. phải biết tại sao họ ghiền như vậy mình mới dạy ta self awareness được. Chứ mình mà không biết Đúng rồi, tại sao đúng rồi. họ ghiền á thì không có thể nào mình dạy được á. Mình phải biết tại sao Đấy, đúng tại sao rồi. em ghiền Anh hoặc ơi, là tại sao anh ghiền về cái này, em biết không? đúng rồi, đấy chính là cái điểm mà em muốn anh dạy họ. Tức là anh phải bắt đầu từ cái việc là gì? Các cái hoạt động rất cụ thể. Ok, tôi sẽ bây giờ sẽ hướng dẫn anh đặt câu hỏi. Tại sao vậy? Thì tại sao mỗi chúng ta là hàng ngày dùng đến tận 12 tiếng cho cái điện thoại này hoặc là cho các cái máy tính? Đấy, thì cái đấy là cái mà mình cần hướng dẫn cho gì đấy nhở? Cho giáo viên với cả học sinh. Dạ vâng anh ạ. Đấy, thì cái đó thì nó vô active learning, em thấy không? Anh có thể dạy được nhưng mà cái này á mình phải nó có hai cách dạy. Một cách dạy là anh nói em cái gì em phải làm thì em cứ làm đi. Cái thứ hai á, là anh hỏi em một câu hỏi hoặc là anh bỏ em ở trong một cái condition em tự tìm hiểu. Cái mà em tự tìm hiểu là nói là like I said, instead of directed learning you move towards self-directed learning. Once you move self-directed learning, then your outcome is positive action. Otherwise, I could tell you why you use the phone. Okay. I could tell you how to stop using the phone, but you won't apply it. You'll take a great test, you'll give me high score, but you won't do it. And that's the problem of education. Vâng. Em có thể hiểu rồi. Thực ra thì em thấy cái cách dạy mà anh vừa nói đấy, mà mình nói là active learning, là mình có thể sử dụng phương pháp đó. Có nghĩa là anh có thể đưa ra câu hỏi, anh đặt người ta vào các condition, nhưng để cả giáo viên cũng trải nghiệm như vậy. Xong rồi cuối cùng mình vẫn phải, nghĩa là đến cuối cùng sau khi anh dạy xong thì anh nói là đấy chính là cái cách chúng ta sẽ dạy cái đó cho trẻ em. Hoặc là họ tự dạy họ. Trẻ em cũng vậy. Trẻ em nó còn nhanh hơn vậy. Trẻ em mà nó hiểu tại sao nó ghiền, mà nó biết tại sao nó ghiền thì nó có thể thay đổi được. Nhưng mà khi mà người ta học ấy, những cái nội dung này người ta học, trong khi người ta học người ta tham gia vào của mình, thì chính là mình đang nói là cái cách dạy đấy cũng chính là cái cách mà người ta cũng với cái nội dung đó người ta sẽ dùng nó để làm việc với trẻ em. Thì em hiểu cái cách của anh là anh muốn như vậy đúng không? Và anh thấy nó phù hợp với giống như là creative arts, giống như là creative arts nữa nè, ok? Anh nó có phải dạy nó vẽ. Em thấy 1, 2, 3, 4, 5. Ok, anh không có dùng creative arts để anh dạy nó vẽ và làm hình hoặc là làm những cái creativity. No, anh dạy dùng nó để cho nó dùng creative response. So anh hỏi nó học trò của anh á, hồi mà sale mà nó xong cái program của sale nó xong á, anh hỏi nó nếu mà nó có thể múa một bài múa mà không có nhạc, nó chỉ cần múa số 5 và màu đỏ, nó có thể múa được không? Nếu mà nó có high level cell, nó có thể múa red number 5, no music. Yes. Ok. Thế bây giờ đấy là nó học xong cái cell của anh, mà trước khi nó học cái cell của anh thì anh bắt đầu như nào ạ? Bởi vì trước khi nó học ấy thì hồi mà nó mới vô, anh không có dạy creative arts giống như anh kìa. Mình chỉ nghe nhạc, mình múa, and then mình múa tự nhiên, and then hồi mình múa tự nhiên nó translate múa vô nhạc, and then later on nó transfer nhạc vô hình, and then hình vô chữ, and then chữ vô múa. Em hiểu cái so cái translation của creative arts á, nó teach not social. Anh ấy cũng là theo cách của mình có thể dạy giáo viên như thế chị ạ. Có nghĩa là giáo viên cũng trải nghiệm giáo viên dạy cái đó là dễ nhất. Xong rồi đến cuối ấy, nếu mà anh không thích cái hoạt động rút ra thì mình tự review là đó chính là quá trình. Vì em cũng đã từng sử dụng cái phương pháp này. Hồi em đã, ví dụ như hồi em dạy game cho giáo viên, dạy game để giáo viên thiết kế game cho học sinh ấy, là hồi em cho giáo viên chơi game. Nghĩa là giáo viên chơi chán, chơi mê, chơi mỏi, xong rồi giáo viên nhận xét là tại sao giáo viên lại thích như thế và tại sao lại phải làm như vậy. Thế đến cuối cùng thì giáo viên hiểu rằng cuối cùng là giáo viên dùng cái đấy đi cho học sinh ít gì đúc. Thực ra là mình cũng đều trong tất cả các cái hoạt động hiện giờ mình làm đều như thế đấy Minh. Hôm qua tại sao em hiểu, nhưng mà mình đang tìm cái môi trường cho giáo viên. Không, kể cả giáo viên chị cũng làm thế em ạ. Chưa bao giờ một cái hoạt động tập huấn nào của chị lại bắt đầu từ khung lý thuyết, không bao giờ. Không bao giờ mà lý thuyết ấy. Cái này là mình chỉ nói với mình thôi. Cái framework này là mình chỉ nói với nhau thôi. Còn vô mà dạy với học trò và thầy giáo viên đó, mình không có nói chuyện này. Không cần nhiều. Anh Hải ơi, cái hôm như em nói lúc đầu đấy
là đầu tiên chúng ta vẫn phải có một cái cho giáo viên, tức là người ta hiểu về, đầu tiên là mình phải tìm hiểu đã, là xem họ hiểu về cái social emotional learning là cái gì. Tất nhiên là em cũng nghĩ là cái này là do cái cách tiếp cận chúng ta làm thực thì em hoàn toàn tôn trọng cái cách tiếp cận của anh. Hey. Là hoàn toàn mình phải làm theo cái điều đấy. Thế Không, để cho anh nói này, anh nghe em, anh biết. Nhưng mà em nói anh là nếu mà em muốn người nào mà thương em, mà trước khi họ thương mình, mà mình muốn kể ra ok mình sẽ thương nhau ra sao, mình sẽ cưới nhau ra sao, gia đình, ai mà thèm cái chuyện thương đó, nghe là muốn dễ sợ. Social emotion cũng như vậy đó. Social emotion đó, mình để nó come into it with an openness. Nếu mà không có vô cái openness á, no matter what I explain to you, you will not get it. You will not understand it. Like I said, go to a basic emotion of love. Có thể kết luận vào đoạn cuối cũng được, vì giáo viên mà. Không cần kết luận, họ sẽ hiểu, and then mình show họ cái framework, and then họ mới thấy của em để em nhồi cái term đấy vào thì đoạn cuối của em có thể kết luận, không sao anh ạ. Nhưng mà em thấy là cái ít nhất là ở thời điểm này thì em đang cảm thấy cái cách của anh cũng rất là gọi là rất là emotional và nó phù hợp đấy. Em theo em thì là phù hợp, vì em cũng đã từng trải qua những cái training theo kiểu như này, và em cũng không đề cập đến term triết gì đoạn trước đâu. Đó là nhảy vào là làm luôn là sau đấy trải nghiệm mọi người cảm thấy rất là wow, xong rồi đến tất nhiên đến đoạn cuối em vẫn phải rút ra anh ạ. Em vẫn phải có một đoạn review. Không, đây nè, bởi em mới nói là cái outreach nè. This is how mình biết. Đây là mình biết họ hiểu hay không hiểu. Ra được cái gì? Là cái output, cái outcome. They leave information, they leave media, they leave content. I don't need to tell them. These are deliverable we can use for the next program. Mình cũng không cần theo cái gì đâu, mình chỉ cần là theo bằng chính các cái terms, chính cái model, các framework của anh ấy. Anh biết, nhưng mà anh nói em á hả, regeneration happen when nó tự nhiên. It's simple to share. How they can define the terms? I know, but this is the modern. Okay, I show you this slide. Okay, it's very hard. It's very hard. Like I said, this is a slide. Okay. Everybody see themselves, right? This is what they see themselves. All right. This is their projection of themselves, and they see self-awareness. All this projection that you're talking about is all logical and literal, polarized, so that way we can sound good. That way this is good, this is bad. But when people hear this, they don't take no action. They think that's the action. It's all polarized. Your present moment right now, is your present moment an openness to absorb information? Or is it, I base my present moment is all my past behavior, past statement, past activity, past accomplishment? Stop getting people into this context where they need to affirm what happened in the past to move to the future. We have to stop that with social emotion. Anh Hải ơi, em không nghe được. Không nghe được hả? Dạ. Mọi người có nghe được không? Em không nghe thấy nữa. Bây giờ mới thấy một tí. Vậy thì không nghe được. Thôi được rồi, em nghĩ là cái việc là cái cách tiếp cận và cái việc tập huấn thì mình đi từ thực tế cho trải nghiệm, rồi sau đấy mình generalize nó ra thành lý thuyết, hay là mình cứ để cho người ta tự reflection, thì cái câu chuyện này mình tính sau được không? Chẳng qua nó chỉ là cách tiếp cận thôi mà. Nhưng mà cái quan trọng nhất ấy mà em đang nghĩ là có hai cái điểm mà mình cần chốt, tức là cần phải đi đến thống nhất với nhau ở đây. Thứ nhất, đấy là em thấy là trong cái chương trình mà em thiết kế, tức là đã thiết kế cái chương trình chạy hè đấy, thì nó hoàn toàn fit in with với cả cái framework mà anh đang làm. Tức là nó, nếu như anh đọc, tức là anh đọc có thể là anh đã đọc lại cái chương trình đấy thì anh sẽ thấy này. Thứ nhất là nó, tất nhiên cái new media thì em chưa có, em chưa có, và hoàn toàn em để mở với một số các cái nội dung ở trên ấy, các cái phần nội dung, các cái hoạt động activity vào các buổi sáng. Đặc biệt là cho nhóm từ 8 đến 11 tuổi là em đang để là nó chỉ là tên của một số các đầu mục và cái concept mà mình cần phải dạy, tức là hướng tới cho học sinh đạt được, chẳng hạn self concept, để mà cho học sinh biết được cái self concept thì là nó như thế nào, hoặc là self regulation thì là sẽ là có qua các cái hoạt động như thế nào. Thì cái đấy thì hoàn toàn mình có thể dùng cái new media, chính là cái nội dung đấy,
mà mình có thể là integrate vào đấy để mà hướng dẫn. Em nghĩ thấy có đấy là em còn đang thiếu. Cái new media ấy là em còn đang thiếu. Cái thứ hai là cái creative arts thì là đã có ở trong cái phần buổi chiều của tất cả các chương trình. Tức là các cái chương trình thiết kế đấy là đã có hoàn toàn, nào là về drama, storytelling, drawing, hoặc là một số các cái hoạt động, thậm chí cả physical exercise ở đây, chẳng hạn như là horse riding, hoặc là đấy, đại khái là nhảy nhếch các thứ đấy thì đều có hết. Đấy thì creative arts thì hoàn toàn là em có thiết kế trong chương trình. Cái hoạt động thứ ba này, cái nội dung thứ ba mà anh có đưa ra đấy là permaculture. Thì cái permaculture thì thực ra thì đối với cả các cái trường ở tại trong nội thành Hà Nội ấy, thì em nghĩ là nó hơi khó một tí, nhưng mà tất nhiên là mình cũng có thể có cái cách làm được thông qua cái new media. Như anh nói đấy, là mình sẽ bây giờ, bởi vì ngay cả bản thân mình trong cái đợt Covid vừa rồi mình vẫn hoàn toàn có thể đi du lịch được mà, đúng không? Thế thì cái việc này mình cũng có thể câu đồ nó như thế nào để mình nghĩ cách thôi, để làm thế nào đối với cả cái nội dung về permaculture đấy cũng có thể tức là cũng có thể integrate nó vào trong các cái hoạt động ở tại các cái trường mà người ta không có điều kiện tiếp cận với cả tự nhiên, tiếp cận với cả những cái môi trường xung quanh. Đấy thì không phải là tiếp cận với môi trường xung quanh, mà cái môi trường xung quanh nó hơi hạn chế. Đấy. Nhưng cái permaculture này thì lại cực kỳ là fit in with với cả cái môi trường của bên chỗ cái trường Era School. Đấy thì nó có đầy đủ các cái điều kiện ở bên đó. Nhưng mà cũng vẫn thiếu anh ạ. Tức là người ta thiếu ở đây là thiếu tức là các cái nhóm dân tộc thiểu số từ các cái nền văn hóa khác nhau. Bởi vì permaculture thì nó phải embed của nó, cái nội dung lõi của nó ở đây em hiểu là human. Và human center ở đây thì nó sẽ phải có những cái người đến từ các cái góc độ khác nhau, các nền văn hóa khác nhau, các cái bối cảnh sống khác nhau, từ các group khác nhau. Đấy thì cái điều này thì có thể compensate bằng bởi một cái chương trình activity đấy. Đúng rồi, các cái chương trình mà bọn em dự kiến là đưa lên cái làng văn hóa các cái dân tộc Việt Nam ấy, mà lần trước anh cũng đã từng visit rồi đấy. Đấy thì sẽ có một ngày, tức là một ngày thì không đủ đâu, nhưng mà ít nhất là đâu đó là trong cái chương trình, với cái điều kiện hiện nay cho các trường ở Hà Nội thì mình cũng không thể làm được. Tuy nhiên các cái trường ở Điện Biên thì các cái vùng sâu vùng xa thì mình có thể làm được anh ạ. Bởi vì là khi đấy thì các chương trình bọn em có thể mang đến các cái gọi là edutainment, các cái homestay của những cái người đồng bào dân tộc anh ạ. Đấy là chính là những cái hoạt động outdoor và camp mà bọn em đã làm trong những năm qua. Đấy thì tại sao cái permaculture em promote rất nhiều trong các cái hoạt động camp và outdoor. Tất nhiên là có thể là cái cách hiểu về permaculture của em thì nó có thể là nó đâu đó có thể là chưa fit in with, hoặc là có thể là chưa cover, hoặc là có thể là chưa đúng theo cái lõi mà các cái permaculture mà anh đang định hướng. Đấy, nhưng mà anyway thì tất cả những cái phần nội dung như thế này thì em thấy là trong cái chương trình của mình là mình cũng đã có cover rồi. Nhưng vấn đề đặt ra ở đây đấy là mình làm thế nào để có thể cụ thể hóa nó thành các cái nội dung chi tiết khi mà chúng ta hướng dẫn cho giáo viên. Tức là sau cái khóa tập huấn 5 ngày thì người ta sẽ biết được là người ta truyền tải những cái new media, các cái creative arts hay là permaculture đấy để là cái cửa ngõ, cái context, cái điều kiện để người ta dạy SEL cho trẻ con. Và cái lõi cuối cùng là phải là giúp cho trẻ con nó phát triển được cái self competence cho chính bản thân giáo viên và cũng cho chính bản thân của trẻ con. Thì cái đấy là cái bài tập mà mình đặt ra, tức là cái outcomes đấy. Thì không biết là em chia sẻ như thế thì Minh với cả anh Hải và Minh với cả các bạn thì thấy thế nào? Tức là bây giờ cái điểm quan trọng nhất là chúng ta đã đồng ý với cái khung này rồi, chỉ có điều là chúng ta sẽ phải xem là cái chương trình mà training module tiếp theo mà chúng ta sẽ develop nó sẽ phải như thế, cụ thể hóa như thế nào cho cái việc là đào tạo giáo viên anh ạ. Em cũng đồng ý với chị Phương, làm em rất là cảm thấy rất là thích thú với cái presentation này của anh. Khi anh đề xuất ra thì thấy nó đầy đủ quá, nghĩa là các cái framework trước đây của mình nó không thể nào mà cover được tốt như thế này. Và nó cái cách tiếp cận của anh em cũng rất là thích, cái cách tiếp cận là experience và họ là self awareness. Thế sau đấy là mọi thứ, nghĩa là nó cũng rất là tương đồng với những thứ mà em đã từng trải nghiệm. Đương nhiên là em trải nghiệm ở một cái phương diện là không học SEL mà học cái khác, nhưng mà em cũng trải nghiệm theo kiểu như vậy và thường rất là hứng thú.
và tự mình nhận thức rồi tự mình tìm ra là chính cái phương pháp đấy hóa ra là mình vừa mới làm một cái việc như vậy, và sau đấy tất nhiên khi mình sử dụng cái phương pháp đấy để đi dạy thì nó cũng sẽ phụ thuộc vào bản thân mình nữa, có nghĩa là cái cá tính của tôi sẽ sử dụng nó dựa trên cái bản thân tôi một lần nữa, là mình cũng modify đi một lần nữa rồi. Thế thì cái quan trọng nhất của chúng em là em có cái chương trình 3 tuần mà sau này giáo viên họ sẽ phải hướng dẫn. Thì bây giờ là trên cái việc là mình cho họ trải nghiệm các cách của mình thì mình có cái chương trình 3 tuần đấy, thì cái chương trình đấy bây giờ là mình phải chi tiết hóa và mình phải gom nó thành, vì mình chỉ có 5 ngày để mình tập huấn thôi mà chương trình thì diễn ra trong 3 tuần, thì là mình cũng sẽ phải gom nó thành các cái nhóm hoạt động như thế nào đấy mà cho họ trải nghiệm các cái hoạt động đấy, để đến lúc mà chúng tôi đã trải nghiệm như vậy và dựa trên cái kỹ năng riêng của từng cá nhân thì họ sẽ lại transfer cái knowledge và experience của họ, cái skills của họ đến trẻ, thì là mình chắc là cái này phải chi tiết hóa, đúng không anh? Em chỉ và một câu hỏi nó bên ngoài một tí cho cái vĩ mô vừa rồi là cái disciplinary art nó là cái gì anh? Nó cụ thể ạ. Cái disciplinary art đó bây giờ nói là giống như là motivation art. Để cách sao mà họ tự muốn học, tự discipline họ hoặc là motivate họ để cho học thêm, và thì cái đó là trong những là self-regulation, a form of self-regulation, một cái form của gọi là empathy. A lot of the limitation a lot of limitation of the people of our learner. Giải thích cho bạn. Em xin phép giải thích cho mình một tí. Cái disciplinary arts chị hiểu là những cái lõi mà các cái chương trình mà hiện giờ trong các cái chương trình giáo dục mà các bạn ấy buộc phải học ấy mình. Anh vừa nói là nó là giống như kiểu là cái quá trình động lực để tự học, muốn học mà. Tự học và tự discipline họ để học. Tức là buộc họ phải học đấy em. Thế còn cái creative like martial art, yoga, là sáng tạo, tức là nó muốn theo cái học theo cái phát triển, tức là cái mở rộng cái việc là nó tự thích nó học. Đấy thì chị hiểu là nó sẽ sáng tạo, nó thể hiện ở trong các cái arts mà nó đấy, đại khái thế, tức là expand ra khỏi cái out of cái disciplinary. Yeah, thì giống như là nếu mà những cái modality mà em nói là giống như là horse riding, yoga, martial art, anything that những cái gì mà nó cần họ phải có courage, physical courage to take the action. Okay, so it's less about creative, which is mine, and new media, which is mine, but it is very much the only modality or the only disciplinary that deal with action. Yeah, em hiểu rồi. Chỉ sợ có người mà nhiều motivation quá, cái gì cũng muốn làm. Vâng, ok anh. Dạ, thì đấy mình cũng đừng gọi là phức tạp hóa quá, bởi vì cái này thuộc trong academic mình. Đấy thì đấy mình không thì đấy là vấn đề là em muốn hiểu thôi mà. Mình phải hiểu trước thì mình mới có thể delivery cho người khác hiểu. Ok, thế thì vâng, vẫn câu hỏi như lúc trước em với chị Phương hỏi thôi ạ. Chúng em bây giờ là cái điều mà băn khoăn nhất chính là mình đã thống nhất với cái khung framework của anh, thống nhất cách tiếp cận của anh, cả hai thứ của em đều thấy rất là fit với cái chương trình của chúng em. Thì bây giờ là mình sẽ làm như thế nào trong 5 ngày tập huấn để mà mình đưa đến giáo viên, và cái chương trình cụ thể của mình là sau đấy họ sẽ có thể thực hiện được, tất nhiên là theo cái cách của họ, cái chương trình mà mình đề xuất cho học sinh trong 3 tuần. Ở 3 trường khác nhau. Anh phải cần cái đó là mình phải có cái hộp khác để cho mình go through line by line của cái program của em, and then anh có thể biết là mình chuẩn chỗ nào ra sao, còn những cái chỗ nào anh thấy a lot of the stuff that hồi mà anh mà coach other cell program is not the modality. The modality, like I said, with cell I could teach you cell drinking a cup of tea. I can teach you cell brushing your teeth, combing your hair. So the modality is not the problem. The modality, the more creative your modality, the more excited they want to do it. Like riding a horse, that's exciting. Okay, you know, maybe in the school
maybe in the school is, more like hip hop, or more urban modalities. Okay? Yeah. But yeah. Permaculture, you can do in any classroom. You don't need to. I can, every time I eat an onion, I cut the bottom and I stick a toothpick, I put it in the glass, and I grow my onion again. That's permaculture. That also connects to social emotion. So it doesn't have to be super complicated, helping you solve it so that way anyone can do it. And more than teaching them how to do it, inspiring them to see, then I mean I could do this, right? Yes, that's it. Okay? More than using the modality to teach them skills that they have to learn to reach social emotion, the modality is only used to exemplify the social emotion. Yeah. And then if we can inspire them, then it's more dynamic. That's why I said, if you tell them about it, it's not dynamic. Right? Inspire them and they'll get it. And they'll follow you. Like I said, when they're transformed, they will follow you. You don't need reflection. They'll know. We know. We connected. Okay. Vậy thì em nghĩ là như thế này đúng không ạ? Anh nói transform là đến cái mức là nó ở một mức độ là critical rồi đấy. Yeah, not go into critical. Of course, that's important. That is so important. Vâng. Tức là nó chuyển từ lượng sang chất đấy anh. Yeah. Ok. Đấy thì bây giờ như thế này, em đề xuất như thế này được không? Ngay cả cái framework này khi mà mình có giới thiệu, tức là mình bởi vì là người ta đầu tiên như em nói cái bài tập là làm thế nào cho giáo viên hiểu được art là gì. Đấy, nó có một cái training module số 1 đấy. Hiểu được quên mất, xin lỗi. SEL là gì? Social Emotional Learning là gì? Các cái thành tố của Social Emotional Learning. Chính là những cái framework ở trong cái framework đặt ra đấy. Đấy thì em cũng phải có một cái module, cái training module đầu tiên cho trong cái 5 ngày đấy là cái general training về cái SEL. Đấy thì những cái phần đấy thì em nghĩ là vẫn cần thiết anh ạ. Okay. Đấy. Xong tiếp là cái phần tiếp theo thì em nghĩ là cái phần tiếp theo thì em nghĩ là có lẽ là mình cũng sẽ xem là cái chương trình cụ thể ấy. Alo. Yeah. Oh, sorry. You are hiding. Sorry. Cái phần tiếp theo thì em nghĩ là đối với cả cái chương trình 3 tuần ấy thì là nó là chính là cái ví dụ rất là cụ thể, giống như là anh vừa mới nói đấy, là permaculture thì mình sẽ như thế nào, dạy ở trong cái bối cảnh các trường ấy như thế nào, thì có lẽ là mình phải lên các cái hoạt động cụ thể, nội dung chi tiết. Đấy là chỉ nằm trong cái module 2 ấy mình, chính là cái training module số 2. Đấy nên mà chắc là Minh cũng đã gửi cho anh 5 cái training module mà dự kiến là sẽ phát triển. Thì em đề xuất là tất nhiên là nó sẽ phải có một cái khung hợp tác, tức là một cái contract ấy, như là một contract, nhưng mà em cũng muốn hỏi trước mắt ấy, thì không biết là trong cái thời gian với cả cái chương trình schedule như vậy ấy, cho các nhóm đối tượng tập huấn là như vậy, thì không biết là anh có thể bố trí thời gian join cùng với cả chúng em hay không ấy. Trước hết là phải hỏi là chúng ta có thể cooperate được với nhau hay không ạ. Đấy thì nếu như mà xong rồi chúng ta mới bàn tiếp đến cái bước tiếp theo, đúng không? Mà để mà cooperate được với nhau thì chắc chắn là phải xem là tức là bên mình có... Ai làm gì? Không, làm gì thì là cái câu chuyện đằng sau, nhưng mà chị nghĩ là cái bao giờ cũng cần phải viết là các cái điều kiện ấy, các requirements và conditions ấy, cho cái hợp tác này là như thế nào. Thì có lẽ là em nghĩ là sau cái buổi ngày hôm nay thì chắc là em chỉ có thể hỏi xem là với cái cách tiếp cận của chúng em như vậy ấy, anh cũng đã xem qua tài liệu và cũng như là chúng em cũng đã trình bày qua một số cái định hướng của nhóm ấy, thì không biết là anh có thể bố trí thời gian giúp chúng em tham gia cùng với chúng em hay không? Okay. Well, giống như anh nói với em á hả? Let we use social emotional learning to connect at this exchange. This is what it's all about. At the end of the day, I always tell people, it's not social emotional learning. It's social emotional connection. But it's not social emotional connection. It's social emotion dynamics. So this is the dynamics. How do we work together? Let's look at the best way to do that. You know, from my point of view, cái ngày mà anh lựa để cho anh connect với em hả? Nó connect into a bigger cosmology
của cái calendar, sacred calendar, so I know it's successful today. Because we use that's how sensitive I am to social emotional connection. We connect to a larger universal astrological astronomy flow of connection. Yeah. Em có thể em thì có thể hiểu được, bởi vì là em đã từng gọi là viết tức là profile của anh Hải rồi, thế còn các bạn này là đang sẽ không hiểu. Okay. Tức là anh Hải rất là siêu sao Okay. Minh với cả các bạn ạ. So now that's what I say. Show me your approach towards social emotional connection on how we move forward. I want to see, because this is otherwise it's just any other business deal, right? You send me the cost, you send me the proposal, I agree or don't agree in time or not time, or I send you the proposal, cost, and let's use sell to see how we can connect to make this happen. Because that's the story that makes us dynamic. Vâng. And how is your emotional connection with us? Oh, That's mean, my emotional connection with right? Dr. Phương, we went up and down. I'm sure at one time she hated me, and I'm sure at one time I hated her too, but we still work together. But that means that there is some relationship, right? That is an emotional connect. That's emotional intelligence. It's easy to say, oh, I like you, and you're great, and your framework is great. That's easy. Framework, there's time where Phương would tell me, don't call me back again. Don't post anything but my picture on social network. And we still have connection. So to me, that's why Phương and I always have, that's why no matter what, I always love Dr. Phương I respect Dr. Phương in her social emotional connection. Because no matter how much I try to piss her off to see how she responds, we still connect. Thực ra thì về trong cái lĩnh vực về social emotional learning thì em nghĩ là nó thực sự là nhiều khi là có những cái logic mà mình cũng khó có thể là, tức là không giải thích được ấy. Exactly. Thế nhưng mà emotion mà. Thế nhưng mà tuy nhiên ấy thì em nghĩ là cái quan trọng nhất là chúng ta sẽ phải cùng một cái vision ấy, chúng ta cùng nhìn về một hướng và cùng biết là cái cách của chúng ta làm như thế nào để cho nó phù hợp và nó hiệu quả. Và tất nhiên là như em nói, làm bất cứ một cái việc gì ở đâu thì nó cũng phải follow một cái, em thì vẫn nói đấy là cái khó khăn nhất ấy ở Việt Nam đấy là vẫn có những cái boundaries mà chúng ta không thể exist được. Đấy, và chúng ta phải respect nó. Tất nhiên là by time thì có những thứ là em nghĩ là mình sẽ educate dần. Giống như là làm phát triển thì anh biết rồi, có những cái là mình không thể nói là policy maker ông hãy thay đổi ngay đi, cái chính sách này tốt, cái mô hình này tốt, đúng không, và ông hãy thay đổi cái chính sách đi. Thế thì em nghĩ là thay vì cái việc đấy thì em thường, cái cách tiếp cận của em đấy là go with, tức là đi cùng hành trình, đồng hành với họ. Mình tôn trọng cái sự khác biệt và mình cùng, tức là em cũng không bao giờ nói là cái ý kiến của em là hoàn toàn đúng. Đấy, nhưng mà người ta sẽ có những cái đúng bởi vì người ta ở từ cái background khác. Đấy, nhưng mà em nghĩ là cái quan trọng nhất là tại sao cái từ empathy nó rất là quan trọng. Là chỗ đấy. Thế thì em nghĩ là thôi được rồi, rất là mừng ấy là nếu như mà anh có thể giúp được chúng em, tức là cùng đồng hành với chúng em trong cái hoạt động đầu tiên này thì nó rất là may mắn. Bởi em tin là cái khung này mà mình biết cách làm nó sẽ khác biệt với cả Casel, nó sẽ khác biệt với Ruler, khác biệt với tất cả các cái khung khác, Minh ạ. Đấy, anh Hải ơi, quan trọng hơn là cái yếu tố về mặt văn hóa là chúng ta sẽ phải đặt lên khi mà thiết kế các hoạt động cụ thể, là chúng ta phải tính tới. Đấy. Vâng. Anh Hải ơi, nếu như mà không có gì phiền thì anh có thể gửi cho chúng em cái PPT này không? Đấy là nếu không phiền nha anh nhá. Còn nếu anh thấy phiền thì không sao, em sẽ tìm hiểu thêm. Dạ. Mình record này thì tụi em nó có hết mà. Dạ. Mình record hết mà. Dạ. Ok, giống như anh nói, nếu mà mình dùng cái culture dynamism của Việt Nam á, ok, cái văn hóa của Việt Nam á, anh là thầy già nhất ở trong cái group này và anh có nhiều experience longer trong cái công việc này. So nếu mà thông cảm mà empathy cho anh cho some direction, cái cách mình tiến tới. Nhưng mà
cái cách mà anh muốn mình tiến tới là anh muốn tụi em cho anh ý kiến cách tiến tới ra sao, tại vì anh muốn biết cái social emotional connection của mình đó là đâu phải là vô lớp học mà học những cái modality, nhưng mà cái social emotional connection của mình đó là mình có thể connect với nhau in our business development, in our program development. So we have empathy for the oldest guy here to show me how you would like to move forward. Like I said, this is where the experiential learning is so dynamic. I can tell you, but you let me know how we can move forward. And so that way we can look at this connection as an example to exemplify social emotional dynamics. And that would be great for me. That's my request. Dạ, thì em nghĩ là như là lúc trước chị Phương vừa mới nói đấy, để mà mình move forward thì trước hết là mình sẽ xem xét là với cái 5 ngày mình làm việc với giáo viên để phù hợp với cái chương trình mình làm sau đó, thì 5 ngày làm việc với giáo viên mình nên làm gì. Đó, thì để mà mình biết được 5 ngày mình làm việc với giáo viên mình nên làm gì thì mình sẽ phải xem kỹ lại cùng nhau cái chương trình 3 tuần mà mình sẽ triển khai sau đó, là mình sẽ sử dụng những cái activities nào liên quan đến creative arts, rồi là new media, rồi permaculture, và sau đấy thì dựa vào cái chương trình mà 3 tuần mình sẽ triển khai đấy, mình sẽ sử dụng một số cái activity để mình làm việc với giáo viên trong 5 ngày trước, để mà giáo viên họ như anh nói đây, là giáo viên thông qua chính các cái câu hỏi của mình, thông qua cái condition mà mình đặt họ vào, cái điều kiện mà mình yêu cầu họ, thì họ sẽ được experience by themselves. Okay. Và sau đó thì họ regenerate. Em hiểu cái phương pháp của anh và em hoàn toàn đồng ý với cái phương pháp của anh đấy. Okay. Thì là mình sẽ để họ tự regenerate. Mình có review hay không thì cái đấy reflect hay không là mình sẽ bàn luận sau. Okay. Thế thì sau đấy thì là khi họ đã thực hiện được cái việc đó rồi, thì trong 3 cái tuần kia thì mình cũng, ví dụ như là mình cũng sẽ tiếp tục đồng hành với cả giáo viên nữa, để mà mình làm việc với giáo viên, làm việc với trẻ em. Nhưng mà nếu được thì có một vài cái lớp mẫu chẳng hạn, thì bởi vì anh ấy, em thấy cái năng lượng của anh với trẻ, chắc là anh cũng đã làm việc, anh cũng đã làm việc với trẻ rất nhiều đúng không ạ? Thì là có thể có những cái lớp anh làm trực tiếp để giống như là người ta có thể vừa quan sát vừa trải nghiệm luôn. Thì em thấy nó rất là hay, và như là mong đợi của bên em là để nó phù hợp với hoàn cảnh của Việt Nam, thì mình vẫn có một cái phần là nó hơi lý thuyết một tí, là các cái khái niệm một chút ấy ạ, là mình vẫn đề cập đến, mình có thể đề cập trước hoặc đề cập sau, thì cái đấy tùy ý anh theo cái phương pháp của mình thôi. Mình theo phương pháp diễn dịch hay là theo phương pháp quy nạp. Em thì em thích phương pháp quy nạp, có nghĩa là mình cứ cho trải nghiệm cũng được, để cho như anh nói là bung hết ra, họ expose hết tất cả những cái điều họ trải nghiệm được các thứ, rồi đến cuối thì mình sẽ tổng kết lại một chút là 4 bản chất nó là như vậy. Đấy, và các cái các bạn vừa học ấy thì chính nó là cái này là cái kia. Thì đấy là cho giáo viên ở cái 5 cái buổi đấy. Và đương nhiên là 2 cái chương trình dành cho giáo viên và chương trình dành cho học sinh ạ, thì nó phải connection với nhau. Và và nó connection với nhau, nhưng mà cái regenerate là nó phụ thuộc vào cá nhân của mỗi người. Đấy, em vẫn hiểu cái ý của anh là như vậy. Và nó cũng rất phù hợp với cái tư tưởng của hội em hiện nay, là khi mà em giảng dạy ấy, thì em làm về ngôn ngữ và văn hóa, em cũng muốn cái bottom up, có nghĩa là cái rise the voice from bottom up, để mà họ share awareness, thì nó cái hiệu quả nó sẽ cao hơn. Thì đấy là em nghĩ là về mặt tư tưởng là mình hoàn toàn là thống nhất với nhau, và cái move forward là cái phương pháp làm việc thì nó sẽ là như vậy. Và bây giờ để mà mình có thể làm việc được là mình sẽ như chị Phương vừa nói đây, là mình sẽ xem các cái, thứ nhất là anh xem là với cái cách như vậy hội em có đề xuất như vậy, và cái thứ hai với cái đề xuất như vậy, với cái vấn đề tư tưởng của cả bên em và bên anh, thì anh thấy là cái việc mình corporate là có được hay không. Và cái thứ hai là nếu mà corporate thì anh đưa ra những yêu cầu, những cái requirement của anh là gì, có những cái condition gì để xem hai bên có thể đáp ứng được cho nhau hay không ấy, cả về thời gian rồi các thứ luôn. Chị đề nghị, chị đề xuất thế này được không? Cái việc mà đấy thì mình sẽ có thể là mình sẽ trao đổi cụ thể với anh Hải sau được không? Thế nhưng mà anh Hải ơi, em nghĩ là như thế này. Có lẽ là cái quá trình mà làm, tức là khi mà phát triển các cái chương trình như thế này ấy, thì
thực ra là cái lĩnh vực này không dễ. Đấy, mà bản thân mình khi mà mình làm một cái công việc gì đấy mà cái emotion của mình mà nó không tức là nó không thể hiện, tức là nó không đạt được cái kết quả mà nó có rào cản thì nó sẽ không đạt được cái kết quả mà mình mong muốn. Thế nên cho nên là em cũng rất là mong là tức là cái cách hình thức của chúng ta là làm thế nào để có thể support được nhau để đạt được cái hiệu quả tốt nhất, và cũng cùng biết trong cái quá trình mà chúng ta làm thì chúng ta cũng sẽ cùng gọi là vừa empathy và cũng thể hiện luôn là chúng ta cũng là đang học social emotional learning. Đấy, thì cũng adapt, ví dụ như bọn em có cái gì đấy mà chưa đúng hoặc là chưa được thì anh có thể làm coaching thêm cho chúng em. Đấy, và trong cái quá trình đấy cũng có thể chỉ bảo luôn, dạy dỗ luôn cho chúng em. Đấy thì em nghĩ là chúng em cũng rất là mong muốn là cùng sẽ học được từ anh nữa. Đấy là cái cách mà cái điểm mà em muốn nhấn mạnh. Nhưng mà còn một cái điểm nữa thì em nghĩ là nó quan trọng, rất là quan trọng để mà ra được cái kết quả ấy, là bởi vì là hiện giờ là em đang nhìn thấy là về mặt tư tưởng chung ấy thì là chúng ta đã cũng khá là fit in with đấy, nhưng mà có điều là chúng ta cần phải làm việc chặt chẽ hơn để mà thiết kế các cái hoạt động cụ thể ấy mình. Đấy thì cái việc này nó sẽ đòi hỏi cái việc là chúng ta sẽ phải làm việc rất là phối hợp một cách chặt chẽ hơn. Thế thì em cũng đang rất là lăn tăn là không biết là thời gian sắp tới của anh thì như thế nào ấy, liệu rằng anh có thể để bố trí được cái thời gian mà kiểu như là cùng chúng em kiểu như là định hướng, có thể là anh định hướng chung, xong là dựa trên đấy thì có thể là bản thân em, Minh và các bạn ở đây có thể là develop theo các cái chương trình nội dung cụ thể cho cái training của mình mình định tập huấn cho giáo viên ấy. Okay. Và còn một nữa là còn có một cô nữa là cái cô đấy cũng đã làm việc với em cũng khá là lâu rồi, tức là cô đấy cũng là một giáo viên người Mỹ dạy art về art và therapy ở Mỹ. Thì cô đấy cũng tức là năm 2018 là cô cũng dạy một cái lớp về social emotional learning tức là trong một cái nhóm trẻ mà trong cái mạng lưới mà em initiate ấy, về theo cái cách tiếp cận về art. Thì em cũng muốn là nếu như được thì là mình sẽ phối hợp với nhau thành một team ấy, làm việc trong cái quá trình design cái chương trình này. Thì không biết là như thế thì anh thấy có ok không? Bởi vì là Marianne thì lại cũng tức là tại sao em lại cũng rất là appreciate và muốn engage Marianne vào trong cái chương trình này, bởi vì là cô đấy cũng là đi từ cái cách độ về phát triển anh ạ. Tức là phát triển ở đây là như thế nào? Tức là khi mà em gặp cô ấy năm 2018 cô ấy thông qua một cái chương trình phi lợi nhuận ấy, của bên một tổ chức phi chính phủ ở Việt Nam. Thì cô ấy, tức là em nhìn thấy cô ấy là làm những cái chương trình mà cô ấy, tức là cái tâm ấy của cô ấy mà em cảm thấy là mình cũng học được nhiều từ cô ấy, và cô ấy thực sự là rất là tâm huyết đấy, và cũng rất là muốn học những cái thứ mới. Ngay khi mà em nói về cái việc là em muốn giới thiệu cái chương trình social emotional learning này vào trong trường học để giảm cái burden cho giáo viên và cũng như là học sinh ấy, là cô ấy willing và cô ấy rất là appreciate và cô ấy joy ấy. Đấy, chỉ có điều là em đang nhìn thấy là Marianne thì lại thiếu một cái, tức là một cái góc độ về tổng quan về philosophy và cái khung lý thuyết giống như anh. Thế như anh này là có cái khung đấy rất là tốt và tất nhiên là có cả thực tiễn, nhưng mà Marianne thì đứng ở góc độ về trường học, cô ấy là cái người cũng có rất nhiều kinh nghiệm anh ạ. Tức là nhiều kinh nghiệm dạy học ấy về cái môn art này trong thực tế. Thế cho nên là nếu như được Marianne phối hợp cùng với cả chúng ta thì em thấy rất là tốt. Thì không biết là cái việc mà em engage Marianne vào trong cái nhóm của chúng ta thì anh thấy có ok không? Không, anh thì nói là mình develop social emotional connection, rồi nếu mà mình biết dùng là empathy và những cái self awareness, self regulation, social skills, it's all dynamic. The thing is, cái real question is mỗi người là open to change. Everyone is open to change, but do you have the ability to change? And this is where, a lot of the social emotional disconnect comes from, their ability not to change due to some karmic force, because we have the know, we show them the how to change. We can show you the framework to change, but sometimes people don't have the ability to change, maybe based on some karmic dynamics. And I think that's I think it's very important for us to look at all your resource
that you have, so that way we can make some quick evaluation and send them some question to answer, so we can validate, do they have the ability to change? Because everybody's open to change. If you ask them, they say, yes, we're excited, we love it, and then when you ask them the question, and you realize they don't have the ability to change. So then it's going to take us a lot harder time to engage with them. And then also, I need to know what is the resource that you have for attracting these teachers. Is this a case study, and is this a... And you don't need to answer now, because I have to get ready to go. I have only from 10 to 12, and I have a luncheon to go to. But the other thing, if Min or you can give me is what kind of resource you have, and or do we have to attract the resource? And then are you open to other regenerative marketing approach to attracting resource? Because sometimes picking the best school versus picking the best exemplified school, like right now I'm getting ready to do Amy, 600 students, 75 teachers, primary to middle school, not high school, but just middle school, to train them for social emotional learning. We choose them is because they are foster school, foster children's school, So we look for dynamics where we can exemplify real regeneration, okay? And because they're foster school, we can go after funding for them or sponsorship. Vâng. Minh ơi, thế thì chắc là Minh thử xem các cái resource, xem là các cái phần tài liệu, nhưng mà chị thì chị nghĩ là cái phần World Bank ấy là một cái nguồn tài liệu mà chị nghĩ cũng rất là tốt ấy. Có một cái nguồn tài liệu nữa mà hôm qua cái anh Toàn bên kia anh cũng có nói đấy, thì em có thể xem cái mô hình, có thể là xin anh ấy xem cái tài liệu của Fly ấy, về SEO nữa, có thể gửi cho anh Hải để mà mình review ấy thì cũng được. Đấy thì đúng là cái việc đầu tiên là chúng ta phải review, nhưng mà em thì em nghĩ là mình đã có cái mô hình của anh, cái framework của anh, thì chúng ta go ahead thôi. Tất nhiên là chúng ta sẽ integrate và xem các cái hoạt động người ta thiết kế như thế nào để chúng ta có thể là hoàn thiện hơn còn nữa cái chương trình training module của mình nhá. Thì cái việc này thì chắc là em tạm hiểu là chắc là phải bây giờ là cuối tuần ấy, thì phải đầu tuần sau thì mình sẽ proceed cái việc này, có được không ạ anh Hải? Yes. Nó hơi gấp. Thế thì đấy, về mặt tinh thần nhá, thì em xin phép là Minh, bởi vì là như em nói đấy là em cũng bị hơi bị động một chút, một số các cái phần việc ấy, thì Minh sẽ giúp em cái điều phối cái quá trình này. Thì em ở đây tham gia, và tất cả những cái việc mà kinh nghiệm mà em đã làm với cả cái chương trình SEO với bố mẹ ấy, thì em cũng sẽ cố gắng là cũng sẽ tham gia cùng với cả cái team mà là khi mà chúng ta đã đưa nó vào trong trường học ấy, thì em sẽ join cùng với cả chúng ta. Tức là ở đây sẽ có em này, có anh này, có bạn Minh này, và có có Marian, là sẽ là 4 cái người chính để xây dựng cái training module này. Còn Huyền là ai? Tuy nhiên thì các bạn khác, Huyền với cả còn một team các bạn khác nữa, thì các bạn ấy cũng muốn học hỏi ấy, thì em cũng muốn là engage các bạn vào trong suốt cái quá trình này anh ạ. Đấy, okay. Thì cái cách tiếp cận là em muốn là cũng disseminate càng nhiều các cái bạn có thể engage để các bạn ấy có thể kế cận thì càng tốt anh ạ. Đấy. Okay. Anh chỉ thấy Huyền ở đây nên hỏi Huyền là ai. Dạ vâng, Huyền là cái bạn mà cũng làm với em mấy năm nay rồi, tức là Huyền và Thành là hai người đồng hành với em rất nhiều trong các cái chương trình giáo dục cha mẹ anh ạ. Okay. Cho đến từ những năm 2017, tức là khi em khởi sự cái chương trình này là năm 2016 với cái chương trình parenting đấy, và cái kết nối với cả con cái, như em nói, em đã chia sẻ với anh rất nhiều rồi đúng không? Đấy, thế thì Huyền là cái người mà giúp em rất nhiều trong các cái chương trình về design, cái chương trình về SEO cho cha mẹ, cho các con 3 tuần. Okay. Ở Hà Nội cho 2018 và 2019. Thì chỉ có mỗi là năm 2020-21 là bị Covid cho nên bọn em không làm được thôi. Chứ còn về tinh thần cơ bản là các bạn nắm rất là rõ các cái quy trình tổ chức các cái hoạt động, và cái tinh thần tiếp cận thì Thành với cả Huyền là nắm rất là rõ. Thế còn Minh nước thì cũng mới tiếp cận cái chương trình này, và Oanh thì cũng là học sinh mới của em. Thế thì em cũng mới engage Oanh vào, thì nhưng mà Oanh học được rất là nhanh. Thế thì các bạn này sẽ cùng team ấy, các bạn ấy cũng bổ trợ cho nhau để làm, và em tin là với cái cách tiếp cận của chúng ta đang làm và chúng ta go ahead được ấy, thì nó sẽ không
cái trường ở đây đâu, mà em rất muốn là đưa cái chương trình này, kể cả cái chương trình parenting, có thể là sẽ có một cái buổi khác trao đổi cụ thể với anh về parenting. Bởi vì parenting hiện giờ là trường Vin School ngày hôm qua cũng có đặt hàng anh ạ. Đây em với cả Minh có đi gặp với cả bên đó. Thì cái điểm quan trọng ở đây ấy, đấy là Vin School người ta yêu cầu là xây dựng một cái chương trình parenting chạy cho cái hệ thống của họ. Đấy, từ cấp 1 cho đến cấp 2, cấp 3 anh ạ. Đấy, tức là cả một cái hệ thống của họ. Thế nhưng mà cái điểm quan trọng các bạn ấy cũng suggest là chị hoàn toàn có thể là em hoàn toàn có thể là develop cái chương trình dạy education, tức là dạy về social emotional learning cho bố mẹ. Nhưng mà chúng ta cần phải xây dựng được cái ngôi nhà ấy mà chúng ta định dắt để định hướng được cho cái việc xây dựng cái ngôi nhà về SEO đấy cho bố mẹ là như thế nào. Tức là chúng ta phải vision được cái điều đấy. Thế thì em nghĩ là người ta cũng đề xuất là yêu cầu em là phải gửi cho họ cái proposal về cái ý tưởng, cái mô hình mà chúng ta định là đào tạo về SEO cho cha mẹ ấy, trong 2 tuần tới. Đấy, thì phải engage một số các cái chuyên gia vào. Thì thực sự là em vào cái thời điểm hiện nay thì như em nói đấy là cũng hơi overload với em. Thì nếu như được mà anh thấy là anh có thể join được cùng chúng em luôn cả cái chương trình về parenting này nữa thì em thấy là rất là hay, bởi vì anh chính cái mô hình về SEO mà có một cái slide mà anh đã giới thiệu về parenting ấy, dạy về SEO cho parenting đấy, là chúng ta hoàn toàn có thể adopt được trong cái mô hình này anh ạ. Thế thì cái ecosystem của parenting và Simio C-SIP nó đã trình bày cho anh rồi. Họ lấy cái framework đã trình bày rồi, mình có thể share cái đó với VinFuture, nói hỏi là cái này là approve của Simio chứ đâu phải là approve của mình đâu. Dạ đấy thì nếu như mà được nếu như mà bên chỗ Simio người ta đã recognize và người ta đã sử dụng cái khung của chúng ta của anh vào trong cái chương trình của họ rồi, thì em nghĩ là cũng là một trong những cái validate rất là hay ấy. Đấy thì em nghĩ là cái buổi về cái trao đổi về cái mô hình parenting này cho cái proposal, tức là phát triển cái proposal cho bên chỗ hệ thống trường Vin School ấy, thì em nghĩ là có lẽ là cũng cần phải trao đổi sớm ấy, bởi vì cái proposal nó cũng khá là đòi hỏi yêu cầu. Nhưng mà em đang muốn là extend nó sang vào giữa tháng 5 thì may ra mình mới có cái proposal theo cái mong đợi của họ ấy. Thế thì em cũng đang engage một số các cái chuyên gia về parenting nữa, bởi vì là yêu cầu của họ là nên có chuyên gia quốc tế trong cái mảng về parenting này. Thì em đang muốn hỏi anh là nếu như mà anh có interest vào cái lĩnh vực này nữa thì có thể on board cùng với cả chúng em, và thậm chí là lead bởi vì là em không thể lead được nhiều quá, và cũng rất là nhiều việc đấy như em nói đấy. Thì mà anh lại có kinh nghiệm nữa, thì anh thử xem là ngoài anh ra thì còn có một cái chuyên gia nào nữa quốc tế về cái mảng parenting ở cái góc độ về academic. Thực hành thì em nghĩ là chắc là anh là người rất là giỏi rồi, nhưng mà về góc độ về academic mà có kiểu như là trong cái hệ thống academic institution ấy, đấy thì tốt quá. Ok, anh sẽ gửi cho em cái presentation của ông Vuti. Dạ, có phải là cái mà năm 2018 anh đã trình bày không? Ông, cái này là cái slide anh mới show em về cái ecosystem mà VinFuture là Bích Ngọc viết cái letter recommendation for cái VinFuture grant của anh về cái parenting ecosystem. So, ok. Nghĩa là lúc trước anh cũng ấy vào cái VinFuture, nếu mà mình làm việc được với Vin thì cũng rất là tốt anh ạ. Thì anh cứ xem xét xong rồi là anh sẽ gửi cho em cái letter recommendation của Bích Ngọc của Ministry của Việt Nam nominate anh cho VinFuture grant. Em cũng nghĩ một tí, thực ra cái hệ thống của Vin người ta cũng chẳng cần phải biết là policy maker hay là ai vào cái hệ thống vào cái hệ thống của họ đâu, họ no care. Hôm qua em hỏi rồi. Anh care. Anh nếu nó không anh bây giờ nói em anh cũng là hồi hưu vì mà phải cần làm việc. Anh làm cái này là cho vui thôi. So nếu mà nó không có vô regeneration á, anh không có cần, anh không có thèm. Cái này nó mà không có duplicatable through policy hoặc là regeneration sell, for me it's not just another business, you know, it's not another creative idea. Rồi, em hiểu. Tức là về mặt dài hơi thì tất cả những cái gì mà chúng ta đang làm là cũng muốn là được chia sẻ và được scale up. Yeah, it has to be regenerative. Nếu mà nó không có regenerative, chúng ta thống nhất cái điều đấy anh ạ.
Nhưng mà tại sao em lại muốn là làm với Vince vào cái thời điểm này? Bởi mặc dù là resource của chúng ta là đang, tức là về nguồn nhân lực ấy của chúng ta là cũng đang rất là hạn chế. Đấy, bạn Minh với cả các bạn Joy thì biết, tức là mọi cái nó đang rất là nhiều. Nhưng mà em muốn take cái cơ hội này là bởi vì là như thế này. Nếu như chúng ta làm được với Vin thì chúng ta sẽ làm được với cái hệ thống của trường khác. Và nếu chúng ta thành công với hệ thống của trường khác, chắc chắn không có lý do gì mà Bộ Giáo dục người ta không recognize. Mà tất cả những cái gì mà để Bộ Giáo dục người ta recognize phải đi từ minh chứng cụ thể anh ạ. Tức là chúng ta phải thành công, chúng ta phải show cho người ta biết được rằng là cái hệ thống parenting của chúng tôi đang làm với một số các cái trường như này, kể cả public nó cũng work và kể cả bên dân lập, hệ gọi là elite nó cũng work và không elite medium nó cũng work, thì chúng ta mới thành công anh ạ. Chứ còn không bao giờ Bộ Giáo dục người ta sẽ recognize những cái chương trình mà nó trên lý thuyết. Đấy thì cái điểm đấy là em hoàn toàn đồng ý với cách tiếp cận của một cái policy maker mà người ta có trách nhiệm. Đấy, thế thì đấy là cái điểm mà em muốn nói. Thế thì đấy thì thôi rồi, cái buổi về cái phần parenting thì em xin phép là có lẽ là sẽ có một cái buổi khác được không anh? Đấy thì chúng ta sẽ trao đổi và dựa trên cái TOA, bởi vì em sẽ cần phải có một cái TOA về cái phần việc này của bên chỗ Vinschool. Bởi vì hôm qua mới gặp mặt thôi thì họ đưa ra một số cái đề bài, nhưng mà chỉ có điều là em cũng yêu cầu họ là anh các chị phải đưa cho em một cái TOA, tức là Terms of Reference ý. Cụ thể thì em mới biết được cái đề bài của các anh các chị là gì. Đấy, nhưng mà sơ qua thì em cũng hiểu cái đề bài của họ rồi. Thì chắc là trong độ khoảng ngày mai ngày kia thôi thì họ sẽ có thể là họ sẽ finalize cái TOA và gửi lại cho mình, thì lúc đấy em sẽ sharing lại với anh nhé. Thì anh có thể là keep in mind xem là ngoài anh ra thì có thể có một cái chuyên gia nào khác hay không. Thì thực ra em cũng có một cặp chồng làm parenting cho em là người Mỹ từ những năm 2016-17 khi mà em bắt đầu làm cái chương trình parenting đấy. Nhưng mà các bác ấy thì cũng hơi già rồi. Thế nhưng mà em thì em cũng rất là appreciate cái cách tiếp cận của họ nhá. Thì tạm thời như thế, tức là mình họp hơi quá một tí, rất là xin lỗi anh Hải là nhiều vấn đề quá. Rồi, nhưng mà rất là cảm ơn anh đã dành thời gian cho nhóm. Và sau đấy thì có thể là mình có một cái action plan ấy, em có lên một cái kế hoạch action plan cụ thể, xong là share với cả anh Hải với cả mọi người ấy, để mọi người biết là chúng ta cần làm gì nhé. Xong là chị sẽ keep inform Marianne về cái việc này nữa nhé. Vâng, ok, rồi em cảm ơn anh Hải nhiều. Bon appetit anh. Ok, cảm ơn tụi em. Cảm ơn anh, chào anh. Vâng, có gì em sẽ get back lại với anh nha và mọi người. Chào mọi người. Ok, cảm ơn tụi em. Cảm ơn anh vì buổi nói chuyện rất là hiệu quả hôm nay ạ. Bye bye anh. Ok, bye bye em. Bye bye. Anh ơi, anh lưu cái record lại nhé. Vâng, em lưu rồi cô ạ.